cưới. Cát Tường và Quang Bảo xin chào đón quý vị đến với chương trình Yêu là cưới. Quý vị thân mến, như vậy là ngày hôm nay chúng ta lại tiếp tục gặp lại nhau để cùng gặp gỡ các cặp đôi, để lắng nghe những cái câu chuyện tình yêu của họ, những thử thách mà họ đã vượt qua như thế nào. Không biết là Bảo thấy sao mà càng ngày chị càng thấy những cái cặp đôi mà đến với chương trình Yêu là cưới đem đến những câu chuyện cực kỳ hấp dẫn. Mình ngồi đây mình dẫn dắt câu chuyện mà mình còn bị lôi cuốn theo cái những cái tình tiết trong cái câu chuyện. Có những câu chuyện mà mình cứ tưởng như là ở trên phim đúng không chị? Nó ngỡ ngàng, nó bất ngờ, dễ sợ. Và ngay bây giờ không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, chúng ta sẽ đến với cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay nhé. Khi mà em gặp anh Kiệt á thì em cũng không có chút gì ấn tượng chứ. Lúc đó trong suy nghĩ của em á, thằng nào cũng thằng đó. Chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi, mời hai em. Xin chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo. Chào quý vị khán giả ở đây ạ. Em xin tự giới thiệu, em tên là Lê Chí Kiệt và đang công tác ở ngành dược. Năm nay em 26 tuổi và rất là vui là được tham gia chương trình này. Rồi, chào Kiệt. Xin chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo và quý vị khán giả. Em xin tự giới thiệu, họ tên đầy đủ của em là Quách Thị Hồng Tâm. Năm nay em 22 tuổi. Em là người gốc Bắc và em sinh ra ở Đắk Lắk. Hiện tại thì em đang sống ở Tây Ninh. Công việc hiện tại của em thì đang làm hữu kho, kiểm tra hàng hóa bên dược phẩm. Và đây là ship của em. Wow. Cái này hấp dẫn nè. Câu chuyện của sếp với nhân viên. Thế thì lúc đó là hai bạn ai là người chủ động hoặc là để ý nhau như thế nào? Khoảng ngày 28 tháng 11 năm 2012 á, thì có nhớ chính xác vậy luôn hả? Là hơn 5 năm rồi hả em? Dạ, tính đến ngày hôm nay thì tụi em quen 5 năm 1 tháng 17 ngày. Trời, sếp nhớ rõ. Tụi em có đi vào một buổi tiệc của một bà chị. Thì lúc đó thì em có để ý người yêu của em. Bạn thì nhìn rất là nhỏ nhắn, rất là xinh xắn. Và đặc biệt là có một cái nữa là có một cái miệng rất là móm, là em để ý cái vấn đề đó rất là nhiều. Dạ. Thích móm hả? Phái móm? Dạ em phái móm. Dạ, cái kiểu vậy là em phái. Sau cái buổi đó thì em có xin chị đó một cái số điện thoại để có thể là có nói chuyện được nhiều hơn. Mà em có biết là cổ là nhân viên của em không? Dạ không, là lúc cái đó thì hai đứa em mới biết nhau thôi chị. Và sau này thì cái công việc thì em mới mời bạn về làm chung. Lúc đó là chưa có liên quan gì hết. Dạ. Thì mà em cũng đi chung bữa tiệc đó. Thì khi mà em gặp anh Kiệt á thì em cũng không có chút gì ấn tượng chứ á. Tại vì khi mà lúc đó trong suy nghĩ của em á, thằng nào cũng thằng đó, thằng nào cũng thằng đó. Ủa là sao em? Cũng như thằng đó. Là không, là ai cũng được. Không, tại vì em thấy nếu mà bây giờ mà ai mà lại nói với em là anh chưa có bồ này kia là em không bao giờ tin được. Tại vì cái miệng nói vậy thôi chứ lúc nào cũng đi cua đứa này đứa kia hết. Nên là em thấy trai lúc đó với em là bình thường à. Nên là em không có ấn tượng gì về anh này hết á. Trong khoảng một tuần lại đó thì em cũng có nói chuyện với bạn. Rồi sau khoảng kết thúc khoảng tuần đó thì hai đứa em có hẹn chung với nhau để đi ăn. Khi mà ăn ở một cái quán đó, kêu một cái lẩu ra thì đứa nào nó cũng ngại hết, không đứa nào ăn, và cuối cùng cái lẩu còn y nguyên. Và sau đó nữa thì đi ăn kem xôi thì cũng nói chuyện qua lại với nhau trong giai đoạn đó thôi. Rồi dĩa kem xôi cũng còn nguyên. Dạ, dĩa kem xôi cũng còn nguyên luôn. Vậy là kêu ra cho có, được ngồi quán đó thôi đó phải không? Dạ đúng rồi. Rồi vậy nhưng mà mình đồ ăn này còn nguyên, nhưng mà mình trò chuyện mình có tiến tới được cái bước nào không? Chuyện tình cảm của tụi em thì lúc đó thì em chỉ xác định là để quen biết chứ chưa có xác định là để mà tiến tới xa hơn. Thì trong khoảng thời gian đó thì khoảng một tuần lễ sau thì em nói với bạn là do cái công việc của em á, dạo này nó áp lực quá cho nên là chắc có thể là em sẽ không liên lạc với bạn thời gian. Để em tập trung vào công việc của em nó nhiều hơn. Mà có thiệt vậy không? Dạ có thiệt. Rồi. Thì trong cái thời gian đó thì ngày nào anh cũng nhắn tin cho em hết trơn. Nói là chúc buổi sáng vui vẻ, em ăn gì chưa gì đó. Thì cái lúc đó là em thấy anh này anh phiền lắm, tại em chưa có tình cảm mà. Nhưng mà tại có mấy chị kia là kêu em á, thôi quen đại đi, lớn rồi quen đại. Cái hôm mà anh nói là thôi mình ngừng liên lạc một thời gian á, thì lúc đó em thấy nó thiếu gì á, giống như hàng ngày mà ngày nào cũng nhắn tin. Thấy chưa, thấy con gái phức tạp không? Đó. Hiếu. Em thấy nói chung là nó nhớ những cái tin nhắn hàng ngày đó đó. Bao lâu? Thời gian kéo dài bao lâu? Thì khoảng 2 tuần sau á thì em với anh Kiệt có gặp lại cũng ngay cái chỗ mà lần đầu tiên gặp, là ngay chỗ mình đi ăn tiệc á. Thì lúc đó là anh Kiệt á mới kêu em là tối về em nhắn tin cái số điện thoại mà lúc trước em nhắn tin cho anh.
mà sẵn đây em hỏi luôn chứ. Hồi lúc đó em nhắn tin cho anh cả tuần lễ vậy sao mà số điện thoại đó không còn lưu trong điện thoại anh kìa. Để em biện minh anh chị. Dạ. Do cái điện thoại của em lúc đó nó xài nó có một cái trục trặc như thế này nè. Lưu cái số của ai do đó khoảng thời gian sau khi mình lọc lại nó mất tiêu, nó không còn số đó nữa. Dạ vậy. Không, Dạ. cái điện thoại nó bị lỗi thôi. Dạ, Nó cũng bình thường mà. Dạ đúng rồi, nó bị lỗi anh. Dạ nó bị lỗi. Điện thoại lỗi chứ mình không có lỗi, Dạ đúng không? đúng rồi. Dạ. Quên số một Cho Rồi cái. nên sao là- bây giờ cái lúc nào thì mới là cái lúc mà Bắt đầu quen. chính thức quen? Dạ thì sau đó thì khoảng 2 tuần thì em mới chủ động là em liên lạc với bạn Tâm, với người yêu của em á. Thì em nói là em có thể là cho anh một cái cơ hội để mà anh có thể làm quen em lại một lần nữa hay không. Thì lúc đó tại vì em xác định là trong đầu em á, thật ra để mà có cái tình cảm á, thì nó cũng không có phải là cái công việc, nó cũng không phải là quan trọng lắm. Tại vì cái quan trọng là mình cần có một người đó để có thể là cùng chia sẻ với mình trong cái công việc hàng ngày cũng như là trong cái cuộc sống hàng ngày. Cho nên là em quyết định là em mở lời và xin một cái cơ hội để có thể Lần là- 2. Dạ lần đó là quen chính thức á chị. Dạ. Rồi bạn chịu luôn. đồng ý luôn. Dạ em đồng ý luôn. Ủa sao kỳ vậy? Cứ tưởng là thằng nào cũng như thằng đó mà. Không, nhưng mà lúc đó là em thấy là anh này rất là đàng hoàng tử tế. Có cái khúc Có mà, rồi. cái khúc mà người ta im á là bên đây là cảm thấy khó chịu rồi. Trong quá trình 5 năm đó hai bạn quen nhau có biến cố gì không? Tới thời điểm này là hơn 5 năm nhưng mà chưa bao giờ nói là chia tay nhau lần nào hết. Trời ơi. Không có gây gỗ cãi nhau gì hết trơn. Có giận nhau thì trong vòng là 1 ngày thì là quá. Bao nhiêu lâu thì mới dẫn về gia đình hai bên? Tết của năm 2013 á, thì sau khi mà quen nhau được vài tháng thì em quyết định là em sẽ về quê của bạn chơi. Đó là lần đầu tiên trong cuộc đời của em mà tự dắt một chiếc xe máy chạy từ Tây Ninh về tới Hậu Giang, tại quê bạn ở Hậu Giang. Ra đó. Dạ, là đi một mình, chạy khoảng 7 tiếng đồng hồ. Trời ơi đi dữ vậy. Đúng rồi, Tây Ninh xuống Hậu Giang xa. Em đi xe máy đã chị. 4 tiếng rồi. Khi mà đi trên đường á thì Tâm á thì cũng có gọi hỏi thăm em là đi tới đâu rồi, và đi đường thì cũng cẩn thận, ví dụ có buồn ngủ lắm thì ghé vào đâu đó ngủ đi rồi tỉnh rồi chạy tiếp. Thì em cảm thấy là trên cái quá trình mình đi thì cảm thấy cũng rất là thú vị, rất là vui, tại vì có một người luôn luôn quan tâm mình, lo lắng cho mình. Thì sau khi mà tới cái cổng chào Hậu Giang á thì em mới điện cho bạn, thì hỏi là cái nhà ở đâu để em biết em chạy vô. Thì bạn mới chỉ là cái quán nước của một người mợ ở dưới quê. Thì khi mà em chạy vô trong đó thì em chạy lòng vòng hoài luôn mà em tìm không ra. Thì sau đó em mới điện lại một lần nữa, thì em đứng ở bên đường á thì em dòm vô có phải chỗ này hay không, có bạn Tâm đó hay không, thì em mới vào. Thì cái cảm giác của em mà khi đến được tới nơi á mà gặp được Tâm thì em cảm thấy rất là vui. Và đặc biệt là gia đình của bạn Tâm thì cũng rất là, nói chung là rất là thân thiện. Nói chung là cái chuyến đi đó để lại rất là nhiều kỷ niệm cho em. Mà gia đình lại coi như là Dạ, có giới dạ. thiệu bạn trai không? Dạ có, trước khi về là có giới thiệu. Là chịu hết. Dạ. Còn em, kỷ niệm Còn gì em- trong em là đáng nhớ nhất? Cái kỷ niệm mà đáng nhớ nhất trong em là hôm đó là kỷ niệm 5 năm. Thì em biết thế nào là hôm nay là cũng sẽ được nhận quà đây mà không biết là quà gì đây. Thì buổi chiều hôm đó thì anh Kiệt có kêu em là cho anh mượn chiếc xe đi công chuyện xíu. Thì em mới suy nghĩ trong đầu, ủa ảnh có xe mà sao mượn xe mình đi làm chi tại hồi về trả xe cho em á. Thì em khi em về nhà thì em vừa mở cửa ra, nói chung là lúc đó em chưa có nhìn kỹ thì em nói ủa ai vô nhà mình lục đồ nhà mình hay sao ta. Xong em nhìn kỹ là em thấy một bó hoa rất là lớn và kế bên là một cái hộp đựng chiếc nhẫn. Lo mãi ngắm chiếc nhẫn với bó hoa mà em không thấy tấm thiệp để luôn. Một buổi sau em thấy tấm thiệp ghi là alo tặng vợ của anh, đồng ý làm vợ anh nhé, chuột vàng. Chuột vàng là sao? Tại vì em tuổi chuột á thì anh Kiệt anh nói là mẹ anh có đi xem tuổi thì nói em là con chuột vàng nên là anh gọi em là con chuột vàng. Mà sao không cầu hôn trực tiếp rồi đi ăn đi uống xong rồi cái chỗ nào lãng mạn cầu hôn mà cầu hôn vắng mặt mình là sao? Dạ tại vì cái tính của em á chị, nó ngại á, ngại chứ đông người mà em hay làm cái gì đó lắm, cho nên là em thích cái gì nó khép kín thôi. Thì làm ở nhà. Dạ Thì về nhà tự làm chứ có gì đâu mà phải sợ. không, ý là em muốn làm một cái bất ngờ cho bạn, khi mà về mở cửa ra thì thấy thì nó sẽ Đúng lý ra là em phải làm vậy nè, em phải nhờ một người nào đó, sau khi em chuẩn bị xong em phải ở trong nhà đó luôn, rồi em nhờ ai đó mà sao đi trả xe, tính nó khóa nhốt mình lại ở cổng luôn rồi đi trả xe. Nhờ người ta trả xe thôi gì đâu. Nhờ bạn nói anh bận quá rồi nhờ bạn bình tĩnh trả xe chứ nó bình thường mà. 5 năm thì chị nghĩ thời gian khá dài, chắc là còn nhiều câu chuyện vui nữa, dở khóc dở cười nữa phải không? Trong cái lúc quen nhau á thì em hỏi anh Kiệt là người yêu cũ của anh Kiệt là ai vậy đó, cho em xem mặt thử.
Thì anh Kiệt anh không có chịu nói, thì em cũng lịch sự thì không nói thôi, mình cũng không hỏi làm gì. Một hôm có cái cô đó kết bạn Facebook với em, cái nhắn tin nói là bạn học của anh Kiệt. Thì em mới nói anh Kiệt là có chị này nói là bạn học của anh á. Cái anh Kiệt cũng rồi thôi em cũng thấy bình thường. Thì em với cái cô đó là cũng có nhắn tin qua lại nói chuyện. Một thời gian sau á thì cái cô đó là có lấy chồng, cái chụp hình up Facebook á chị. Cái bữa đó hai đứa đang đi uống cà phê, cái lướt Facebook thấy hình cô đó chụp hình đám cưới. Cái em nói anh xem hình bạn anh nè, đẹp lắm nè, coi đi mốt mình bắt chước mình chụp hình đẹp giống vậy. Cái xong em đưa ảnh coi mà ảnh cứ né mà ảnh coi qua cái thấy bực mình rồi, tự nhiên đưa hình coi bạn mình mà sao không chịu coi bởi vậy. Cái xong cái cô bạn kia, bạn của em mới nói là tao biết nick Facebook của bồ anh Kiệt nè, để tao cho mày. Một hồi cái cô nhắn tin qua cho em, lại em thấy cái tên đó là em giật mình luôn. Em nói trời ơi, thì ra từ nào giờ nhắn tin với mình mà mình không biết luôn. Nhờ nhắn tin với em hoài cổ mới lấy chồng trước đó. Xong cái em mới nói với anh Kiệt, anh bữa hôm em mượn Facebook của anh á, em thấy anh chặn kết bạn cô đó đó, em bỏ chặn luôn rồi. Em xem phản ứng của anh sao, ai ngờ đâu anh đi nghe luôn. Cái em nói bồ cũ, nó đại bồ cũ đi ở đó vậy đâu. Có gì đâu, bồ cũ chứ có gì đâu. Em phải né gì vậy, sao vậy? Không, để em biện minh vậy, em biện minh nữa. Dạ. Em biện minh hoài vậy. Mời em. Dạ, tại vì cái tính của em á, khi mà mình kết thúc một cái câu chuyện nào rồi á thì em không có thích nhìn lại quá khứ nữa. Là cái điều của em là em muốn nhìn cái hiện tại và cái tương lai. Bạn này cứ đưa cho em hoài thiệt chứ em cũng rất là khó chịu, mà em cũng rất là mắc cười. Đã mình không có muốn có một cái gì đó để là nó nhớ lại trong lòng mình muốn quên đi rồi. Vậy sao không nói là cái này bồ cũ anh đó thôi, dẹp đi em. Dạ, tại vì em sợ bạn cũng giận, sợ cái tình cảm của hai đứa nó cũng bị như thế nào đó, cho nên là em chưa không đủ tự tin. Có bắt đầu giận, em nói chuyện đó bình thường mà. Quay lại câu chuyện hồi đầu, cô này cô giới thiệu đây là sếp của cô. Là sao rồi, câu chuyện đó là sao? Dạ là lúc trước là em không có làm chung với anh Kiệt, em làm chỗ khác. Thì sau này anh Kiệt mới là kêu em là về làm cho anh Kiệt á, là để có thời gian mà đi đây đi đó với lại ở gần nhau hơn. Là một công đôi việc. Dạ, nên là sau này là mới là em bây giờ em đang hiện là làm cho anh Kiệt. Hai người yêu nhau mà làm việc chung nó có cái gì nó có khó khăn gì không? Dạ không chị. Hai đứa em thì rất là thân thiện, nói chung là không có kìm cặp nhau trong cái quá trình mà mình sinh hoạt, nói chung là rất là vui vẻ. Mà chỗ em làm là có đông nhân viên không? Dạ cũng 3-4 người hả chị, nói chung là cũng ten giống team giống tụi em vậy đó. Dạ không ai nói ra nói dạ, vô đúng rồi, gì rất là nhoi. Thấy suôn sẻ quá. Đã định ngày kết hôn gì chưa? Dạ tụi em là định kết hôn trong năm 2018 này ạ. Nói với gia đình chưa? Dạ gia đình hai bên đều biết hết rồi, đồng ý hết luôn. Dạ. Hai bạn đã biết hết những cái thói hư tật xấu của nhau rồi, chị nghĩ 5 năm thì cũng biết rằng đó rồi. Mình có muốn đối phương thay đổi điều gì không? Anh Kiệt thì em thấy là nói chung là một người nói chung là quá là hoàn hảo rồi, phải nói là chuẩn số ca luôn. Chỉnh số ca luôn hả? Ví dụ vài cái nghe con ganh tị quá. Thì ảnh chu đáo lắm, là quan tâm em với Tỷ mà em đi nhuộm tóc hay là hớt tóc gì đi phải không, thì anh nói là anh thấy em để vậy là đẹp lắm rồi, không cần phải hớt đâu. Nhưng mà em nói hồi cái anh cũng thôi em đi hớt đi cho đẹp em. Nói chung là em làm gì cũng chiều chuộng em, nói chung là đến nỗi mà mấy đứa bạn em nói là ước gì được một phần giống như là bồ của mày. Rất là nhiều người nói luôn. Chứ không có một cái tật xấu nào luôn hả? Có một cái tật xấu là gần đây em mới phát hiện ra, từ lúc mà chuẩn bị về chung nhà thì mới phát hiện ra là nhằm khi đang chở em đi trên xe vậy đó, cái là em anh mới xì Trời ơi. Ủa vậy 5 năm nay là nín hả? Bây giờ gần cưới rồi mới xì ra hả? Ủa em nghe Thanh nói trời sao anh vô gì. Nhưng mà chứng tỏ là họ đã quá thân với nhau, họ yêu nhau tới mức độ mà họ không còn ngại ngần gì nữa hết rồi. Quá ha. Trời cái đó mình nín khó chịu 5 năm luôn hay ghê. Bên đây còn có một tật xấu gì mà bạn chưa hài lòng dạ không? Thì bạn Tâm thì có cái tật là hay cào nhào người khác, với lại là ăn uống thì cũng hơi khó khăn chút xíu. Khi mà đi chơi, tại trên đó tụi em có nguyên một đám bạn đi chơi chung với nhau vậy đó, thì đi chơi thì có đứa nó đến trễ thì mình chỉ ngồi chờ nó chút xíu thôi, nhưng mà bạn cũng rất khó chịu về cái việc đó. Hai đứa thì cũng bị giận nhau vì cái việc đó cũng rất là nhiều. Xong rồi em là cái người làm quà trước, nhưng mà cũng mặt nó ụ xuống rồi không có chịu trả lời em. Xong rồi đó em quê quá, em nghĩ rằng nghỉ luôn. Thì cái xong cái cổ mới lại, cổ làm quà lại ngược lại với em. Lại thì cứ gần em cái bóp
Bóp cái gì? Nhạy lắm, nhanh lắm. Bóp cái gì? Dạ thì bóp được thứ gì, chỗ nào bóp được là bóp thôi. Dạ. Thì Có hết giận. dạ là hết giận, hai đứa cười nhau là hết giận thôi. Giỏi nín và khoái bóp. Rất là dễ thương. Bây giờ là gia đình hai bên đó mọi thứ hết rồi. Thật sự chị cũng không có chia khuyên gì. Tại vì hai bạn đã trải qua 5 năm. Chị nghĩ đó là một cái khoảng thời gian rất là dài. Thôi thì hai bạn đã hiểu hết nhau rồi. Vậy thì bây giờ chị Tường chỉ muốn này nè, cái đoạn đường phía trước còn rất dài, hay là hai bạn hãy nắm chặt tay nhau, nhìn thẳng vào nhau và mình hứa hẹn với nhau một điều gì đó cho nó ý nghĩa. Ở đây có cái Tường và Quang Bảo với bao nhiêu người đang theo dõi sẽ làm nhân chứng cho cái tình yêu của hai bạn. Anh biết là trong thời gian sắp tới là mình cũng có khó khăn rất là nhiều, thì anh cũng rất là mong muốn là sẽ là cái người sẽ che chở cho em, và đặc biệt nữa anh sẽ làm cho cái cuộc sống của mình nó trở nên là nó sinh động hơn. Đây là em có một số điều muốn nói với anh là em thấy là mình thật là may mắn mà khi gặp được anh. Anh là một người rất là có cái ý chí phấn đấu trong cuộc sống, luôn luôn quan tâm những người bên cạnh. Thì em cảm ơn anh vì thời gian qua đã luôn ở bên cạnh em. Và em mong là khi mà bước sang giai đoạn mới thì mình sẽ cùng chia sẻ và hiểu nhau hơn để cùng xây dựng một gia đình hạnh phúc ạ. Hay quá. Hôn đi, hôn đi, hôn đi, hôn đi. Em nghĩ á, là sau khi mà tầm này phát sóng á, là rất nhiều người sẽ ghen tị với cặp đôi này. Không có Sói bất ca kỳ ha. một cái chuyện gì mà trở ngại hết trơn, mà yêu nhau một cách chân thành, một cách dễ thương. Thì tôi bảo nghĩ rằng các bạn đã sở hữu được rất là nhiều cái điều may mắn rồi. Thôi thì mình ráng giữ nó, phát huy nó, và giống như là cháu nói là sẽ làm cho cuộc sống của hai bạn trở nên sinh động và vui vẻ hơn. Nắm chặt tay nhau và hạnh phúc Yeah, nha. chúc các bạn hạnh phúc. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal, một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol, một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting, và một thẻ xem phim đến từ Cinebox trị giá 1 triệu đồng. Và ngoài ra là 4 bình sữa Thần Thánh của chúng tôi. Xin mời hai bạn. Rồi, bây giờ mình trúng váy cưới để đi chụp hình liền, đúng không? Phần quà mà các bạn sẽ nhận được đó chính là một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Chúc mừng hai bạn. Trời, ấn tượng đầu tiên em gặp ảnh, trời coi như giống như là tụt dốc không phanh vậy đó chị. Trời anh xấu ơi là xấu luôn. Tóc thì ảnh để dài, thiệt là dài nè, đen. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với cặp đôi thứ hai. Xin mời. Dễ thương quá. Ơi, chào hai em, giới thiệu đi cưng. Dạ, em chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo, chào quý vị khán giả. Em tên là Lưu Văn Nhuận, là năm nay em 30 tuổi. Là em mở tiệm net nhỏ nhỏ ở Bà Rịa Vũng Tàu. Dạ, em tên là Phạm Thị Lệ Dung. Hiện em đang là giáo viên dạy hóa cấp 3. Quê em ở Đà Lạt, còn em đang sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Vậy là hai bạn yêu ở yêu xa hả? Dạ. Một bạn thành phố, một bạn ở Bà Rịa. Là ngày xưa là vợ em còn học ở Đà Lạt á, là năm 2008 á. Đúng là 10 năm trước á hả? Dạ đúng rồi. Rồi em lên chơi caro, rồi vô tình là em gặp vợ em. Đánh ở ngoài hay là đánh Đánh mạng? online á. Em thắng cái là em hay chọc. Em kêu đánh gì ăn hoài chán quá, đánh dở quá. Thì chị này mới tức lên, bắt đầu hai người ngồi chat nói chuyện với nhau thôi. Rồi cứ xin Yahoo, rồi nói chuyện từ đó tới giờ. Quen biết nhau là 10 năm. Dạ, nhưng mà hồi đó là em với ảnh là coi như anh trai Nói em chung gái. hồi đó là chưa có tình cảm gì đâu Dạ. chị. Ủa rồi nhưng mà vậy thì vẫn chưa gặp mặt nhau. Dạ đúng. Dạ đúng rồi chị. Đến bao giờ mới là gặp mặt nhau lần đầu tiên? Hồi em đang học ở Sài Gòn á, thì là vợ em ở Đà Lạt. Vợ em vào Sài Gòn học thì em về quê. Em làm dạ. em mở tiệm net. Dạ. Thế là ảnh có công việc, ảnh lên trên này thì ảnh mới hẹn gặp em. Trời, ấn tượng đầu tiên em gặp ảnh, trời coi như giống như là tụt dốc không phanh vậy đó chị. Trời anh xấu ơi là xấu luôn. Tóc thì ảnh để dài, thiệt là dài nè, đen, xong gầy, xong đi cái xe thì cộc cạch nữa. Ảnh là không được một cái điểm gì mà thu hút em luôn á, không được một cái điểm gì mà theo mẫu hình lý tưởng của em luôn. Nhưng mà lúc đó là mình chỉ nghĩ là mình gặp một anh trai thôi. Dạ đúng rồi ạ. Bà gái em lúc em gặp là nhìn nhỏ nhắn dễ thương lắm, mà giọng nói chuyện như con nít vậy chị. Mà học sư phạm mà vô dẫn đi vô quán kem, ngồi nói chuyện rất là vô tư, nói to lắm chị.
xung quanh bao nhiêu người nói to thì là to, kể chuyện không màng gì xung quanh, ai cũng quay lại nhìn làm em quê quá trời. Ấn tượng là vậy. Ủa rồi sau đó thì sao nữa? Em ít liên lạc, chủ động liên lạc với Dung lắm. Ví dụ Dung có chuyện buồn là ông ơi tôi buồn quá, ngày xưa cứ ông với tôi không mà, mặc dù nhỏ hơn em mà kêu bằng anh là không chịu, là em sẵn sàng ngồi nhắn tin nói chuyện tới 2-3 giờ sáng. Tại người ta đẹp mà, người ta có quyền. Ủa rồi đến bao giờ hai bạn mới quen nhau? Tới tháng 2 năm 2017 á. Là mới đây. Dạ đúng rồi ạ. Là chưa được, mới được năm mà. Trước cái tháng 2 2017 đó là hai bạn là không có liên lạc với nhau nữa. Dạ, rất là ít liên lạc. Khi mà Dung có bạn trai á, thì em chủ động không liên lạc. Thì đến tháng 2 năm 2017 á, thì lại tiếp tục buồn quá ông ơi. Buồn quá ông ơi nữa. Thì khoảng 1 tuần sau á là em có một bạn, bạn em cũng kết bạn với Dung trên Facebook, thì mới về kêu em mày hình như nó chia tay người yêu rồi. Bạn em mới xuống em kêu thôi tấn công luôn đi, tại vì em cũng chia tay bạn gái được 1 năm. Rồi sao nữa? Đúng lúc đó là đang là mùa Sambuche, bắt đầu em mới tranh thủ đem Sambuche lên cho cô này. Ảnh bắt trúng cái nhịp của em lắm. Ví dụ như em là em thích ăn uống, ảnh cũng nấu ăn ngon nữa. Có khi thì là mang trà sữa, có khi mang rau câu, có khi thì mang bánh lăng, là ảnh làm hết. Rồi sinh nhật em thì ảnh cũng tự làm quà luôn. Em cảm thấy ảnh chung là cũng thật thà, chân thành, thấy cũng đáng quý. Nhưng mà ấn tượng đầu tiên mà khi hai người mà tỏ tình hoặc là hôn nhau á, cái lần đầu tiên là như thế nào? Tại thật ra là biết nhau 10 năm là biết nhau thôi. Đúng. Còn mà yêu nhau là mới có chưa được 1 năm. Thì tối hôm đó là đi chơi ở công viên gia đình, em mới nắm tay vậy, cái cổ mới hất cái tay em ra. Mà đông người đang đi vậy anh, cái em giả đò em làm như em quê vậy đó, em làm như em giận chị vậy đó. Là làm bộ thôi phải không? Dạ em làm bộ thôi. Chơi chiêu phải không? Dạ chơi chiêu. Mà lúc đó là em không có biết luôn, em tưởng anh giận em thiệt. Cái là chỉ hoãn, Dạ. hoãn lại cái xin lỗi năn nỉ em, rồi mới đưa tay cho em nắm lại. Lúc này em chảnh không thèm nắm luôn. Ghê ghê, có chiến thuật. Đó là cho em nắm tay, nắm luôn là không buông ra luôn đó. Rồi chuyện nào mới hung? Tức là lần đó đi chơi bò cạp vàng, thì em giỡn em láng tay em ngoáy cái mũi vậy nè, ngoáy cái mũi vậy nè. Xong rồi em mút cái tay này, em để ngoài vậy thôi. Thì phản xạ thì em tát em một cái em quê quá, không biết làm gì, chụp em hôn lên cái trả thù. Câu chuyện này nó kỳ quá vậy. Duyên dùng gì chứ, trời à. Mạnh lắm Như vậy. dạng như là đánh mà nghe cái bóp luôn. Có, Em cũng Ủa mà là làm gì giật mình mình luôn. ta, thấy gớm quá. Dạ Thấy gớm đúng, thấy gớm quá. Thì em cứ bóp một phát như vậy. Đó là hôn đầu tiên đó. Dạ, hôn má. Lãng xẹt ha. Rồi cầu hôn lúc nào là tỏ tình? Là cũng trong ngày hôm đó luôn. Rồi, đi về trên đường về là em dừng xe em kêu làm bạn gái anh. Dạ em cũng đồng ý. Đồng ý luôn. Dạ. Dạ. Thế gì bây giờ là hai người đã có cái kế hoạch gì cho tương lai chưa? Dạ tụi em đám hỏi rồi. Dạ đám hỏi từ hôm 23 tháng 11. Wow. Rồi ngày cưới là khi nào? Dạ dự định cưới là 22 tháng 7 ạ. Hiện bây giờ là vẫn ở xa nhau đúng không? Dạ đúng Dạ, rồi đúng ạ. rồi. Ồ, Có biến rồi cố gì sao? xảy ra không? Dạ biến cố lớn thì nói chung là không có cái chuyện gì buồn. Nhưng mà chuyện mà giận hờn vu vơ thì cũng có chút chút. Dạ. cái đó thì Còn bình đa thường. số là chuyện vui không ạ. Nhưng mà hai bạn dự định nếu mà tiến tới hôn nhân xong thì mình là sống ở đâu? Trước mắt thì vợ em vẫn ở trên này, học cho xong cao học rồi. Em tính là năm sau bắt đầu học thì chắc cũng phải mất 2 năm. Hai em thấy yêu xa giờ nó có khó khăn gì? Lúc đầu á, thì em cũng lo lắng. Tại vì thường yêu xa thì người ta hay nói là xa mặt cắt lòng. Nhưng mà khi em quen ảnh là coi như em thấy cái khoảng cách nó không còn là vấn đề nữa. Tại vì ảnh quan tâm em rất là nhiều luôn. Mà ảnh là kiểu như tiếp người thích hành động á. Khi em rảnh lúc nào em nói ảnh là ảnh sẽ sẵn sàng ảnh chạy lên để ảnh thăm em, ảnh gặp em, ảnh phụ em làm nhiều thứ lắm. Dạ. Cho nên là em thấy cũng không có phải là khó khăn quá lớn. Có câu chuyện vui nào của các bạn có thể chia sẻ không? Cái lần đầu tiên á mà em về nhà ảnh á thì là cái hôm đó là ảnh không có nói với em là ảnh đưa em về nhà gặp ba mẹ ảnh. Hôm đó là sinh nhật mà của hôm em. đó là sinh nhật của ảnh. Là ảnh mới lấy lý do á, là ảnh sẽ dẫn em về chỗ Hồ Mây ở dưới Vũng Tàu chơi. Lúc mà ảnh đưa em về nhà á, là em cũng bất ngờ. Em dẫn về Dạ. thì em kêu là bà nội ơi, tự vì là mình kêu vậy để cho mấy đứa nhỏ ở nhà nó quen mẹ, nhưng mà em kêu là bà nội ơi, cái là Dung vợ em mới tưởng là bà nội, cái con chào bà. Ảnh mới nhảy ra anh kêu ui mẹ anh nói sao em lại chào bà, cái em quê quá, cái em run nữa, cái em không có nói được cái gì hết. Mà cuối cùng là ấn tượng của mẹ em về bạn gái em là tốt hay là có Dạ, phản tốt. ứng gì không? Có phản Dạ đối gì không, mẹ em nói chung là mẹ em rất là dễ tính.
Nói chung là em sao thì mẹ em chiều vậy. Còn về phía em khi nào thì mới dẫn Dạ thì trai mình về? tới 30 tháng 4 á thì em dẫn ảnh về Đà Lạt, cái gì ảnh cũng tốt á, mà có một cái là ảnh khó ăn. Anh khó ăn kinh khủng luôn. Mẹ em làm nguyên một cái bàn đồ ăn vậy đó, là ảnh không ăn được cái gì hết trơn á. Mà hỏi ảnh á là thích ăn cái gì để mẹ nấu, mẹ em cũng hỏi ảnh nữa. Ảnh kêu là con ăn cái gì cũng được. Cái em mới nói mẹ vô chiên trứng cho ảnh, với ảnh ăn được trứng á. Thế là từ hôm đó trở về sau là sáng trưa chiều tối ngày nào cũng có thêm một món trứng cho ảnh nữa. Và cái lúc mà đi từ Đà Lạt mà về lại dưới Sài Gòn này á, là mẹ em còn luộc riêng cho ảnh 4 trái trứng để ảnh mang đi đường ảnh ăn. Ủa mà em khó ăn là sao? Mẹ nấu tùm lum món mà không ăn được là sao? Em là dễ ăn chứ không phải khó đâu chị. Ví dụ như cho em ăn trứng cả tháng em ăn vẫn được. Ngày nào cũng ăn Nhưng trứng. mà mấy cái món kia là mấy món gì mà ăn không Ví dụ được? như thịt em ăn là phải mềm thì là mềm. Có mùi là em ăn không được. Nhai vậy. Thịt mà nghe mùi em ăn không được. Ví dụ em phải chấm với nước mắm cho nó át mùi vậy. Ủa chứ thịt nào không có mùi? Rồi sao lúc đó không chấm nước mắm đi? Vậy thì có món trứng em thích hơn mà. Nhưng mà tự nhiên mẹ người ta nấu ra nguyên một bàn ăn vậy là em không ăn thiệt luôn? Dạ vậy có đó. ăn và ăn nhưng mà ăn miễn cưỡng á, ví dụ như là cũng ăn chút. Nhưng mà ví dụ như là nếu như mà có nhiều món thì cái món nào anh thích ăn, anh ăn được thì anh sẽ ăn cái món đó thôi. Còn lại những cái món kia thì có hương của hoa. Dạ đúng rồi. Nhưng mà kêu khó ăn nhưng mà thật ra không phải vậy. Ví dụ như vợ em nấu ra toàn thịt không em vẫn ăn nước, ăn cơm với nước như vậy em không có phàn nàn. Em không bao giờ phàn nàn. Cái lúc mà mới quen á thì em đâu có biết là ảnh không ăn da, không ăn được bò biết này nọ đâu em, mà ảnh là anh tự động anh rủ em đi ăn bánh canh giò heo, gọi bánh canh giò heo ra là chỉ ăn bánh canh với nước, là cứ kêu em ăn hộ anh, em ăn hộ anh, biết hồi em ăn hộ ảnh xong em như thế này luôn. Cũng vậy là rốt cuộc là em ăn được cái gì? Trứng. Dạ trứng, cá, nhưng mà ví dụ như cá mà Cá là phải cá cá kho nấu cơ. canh lăn không được, không thích. Cá Phải kho hoặc là cá chiên giò. Nói chung là làm cho cái màu nó đừng có trắng. Em sợ Thôi nghỉ cá ăn nó luôn đi trắng. cưng, ăn chay đi. Nhưng mà trứng vịt lộn em vẫn ăn được, nhưng mà ăn lần nguyên trứng chứ không có múc ra ăn được gì. Sợ. Để nguyên trứng để nước cộng luôn. Anh dễ sợ. Dễ sợ luôn. Đám cưới. Thế bây giờ từ giờ đến ngày cưới là hai bạn còn khó khăn gì nữa không? Gia đình hai bên cũng ủng hộ rồi. Còn chuyện xa cách thì tụi em thấy không có xa. Nhưng mà Tại sau vì khi em học xong thì em dự định như thế nào? Bạn ấy lên đây hay là em về quê hay Dạ, tại vì hiện tại là em chưa, chủ yếu là do em chưa xin việc được ở dưới Bà Rịa thôi. Chứ còn nếu như mà em mà xin được việc á thì có thể là em vừa học em vừa làm dưới đó vẫn được. Công việc của em dưới quê là ổn định chưa? Dạ, của em thì cũng ổn định như vậy, có thằng em nó phụ nữa nên em có thời gian em đi nhiều được. Ví dụ như thứ ba là Dung rảnh cả ngày, tối thứ hai em sẽ chạy lên chở Dung về Vũng Tàu, rồi sáng thứ tư em chở lên sớm. Nhưng mà mình có định phát làm gì để phát triển thêm kinh tế không khi mình lấy nhau? Dạ thì cũng có cái gì mà tiệm net em cũng phải nâng cấp thêm lên. Rồi bây giờ Rồi với lại em có một sân bóng mini nữa. Thì đây cũng ổn định dạ. rồi. Thế còn bây giờ có tật xấu gì của nhau mà các bạn muốn là đối phương thay đổi không? Tật xấu của em Tật thì xấu nhiều. rất là nhiều. Cái tật xấu kiểu như là không bao giờ đọc hướng dẫn sử dụng trước khi dùng á chị. Giống như là đi vô công viên thấy bể cỏ bay lên, chứ bảo vệ thổi tét tét các bạn là không dẫm lên cỏ. Rồi em có đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng anh này chưa? Em chưa đọc cho nên em mới dùng đó anh, chứ còn nếu mà đọc rồi là chắc khỏi dùng luôn. Rồi tật xấu mình tố lại liền em. Còn nữa vậy, rồi cái tật là nói to này. Nãy giờ thấy nói bình thường đâu có to đâu. Nãy giờ là Tức là em nó ngán to. lắm rồi chị. Rồi còn tật nữa là đang ăn em hỏi cái là ngậm miệng nói luôn. Không nghe được cái gì hết chị. Mà mỗi lần em la vậy là cái giận cái em thấy dễ thương mà. Tố lại liền. Tố lại đi. Em muốn ảnh giảm ăn hàng lại. Cô nãy nói khó ăn mà. Ảnh khó ăn là ảnh không ăn cơm thôi, chứ còn ăn hàng, ăn đồ ngọt là ảnh ăn kinh khủng luôn á. Chị có thấy không? Trên cái miệng ảnh là có cái nút ruồi á chị. Nó ăn hàng như vẹm luôn. Ê, đừng nói vậy, đụng chạm lắm. Ôi, chị. Dạ em xin lỗi. Đâu nè. Trời ơi, xinh quá, đẹp quá. Không mà đúng là vậy. Ăn nói chung là ảnh có thể anh ăn hàng cả ngày, anh không còn ăn cơm. Miết Kệ, phải cho cứ- ăn đi chứ nếu mà không ăn cơm mà không ăn mấy cái vặt đó nữa chắc là người còn chút xíu à. Nói chung là cặp này vui. Cái điều gì muốn nói với nhau thì nói luôn đi. Duyên với nhảnh. Em có quà muốn tặng. Rồi. Ôi, quà tặng rồi. Ôi. Trời. Cái gì vậy anh? Wow. Ồ. Cái này là em tự làm.
Cái này làm bằng cái gì bạn? Dạ đi kẽm anh. Wow. Lại là tự làm. Ủa ý nghĩa gì em trong ngày hôm nay là em Dạ tặng tại quà vì này? ngày xưa em cũng tặng về em một món quà giống vậy rồi. Mà em nói là sang năm anh sẽ làm cây gấp đôi. Và năm nay em làm cây gấp đôi. Ý nghĩa món quà này là em càng ngày em sẽ càng yêu thương vợ em nhiều hơn. Cảm xúc của em nhận món quà này em thấy như thế nào? Dạ em thấy cũng bất ngờ ạ. Nói chung là bạn trai này cũng rất là dành nhiều cái thời gian cho em, chăm sóc em. Con đường phía trước còn rất dài, hai bạn rất trẻ. Rồi có thể là mình cũng còn một khoảng thời gian yêu xa nữa. Thì chị nghĩ rằng là cái nắm tay nhau. Những cái nắm tay nhau thật là chặt thì mình sẽ truyền cho nhau thêm cái lửa trong tình yêu. Mình sẽ vượt qua hết những cái khó khăn. Chúc em là cái con đường sự nghiệp của em nó nhanh chóng ổn định. Rồi mình vạch ra một cái định hướng cho hai vợ chồng. Chúc hai em sẽ hạnh phúc mãi mãi. Rồi, chúc mừng các bạn. Bây giờ sẽ là phần quà mà các bạn có thể nhận được. Đầu tiên là một combo váy cưới cao cấp trị giá 15 triệu đồng đến từ Linh Nga Bridal. Một bộ thiệp cưới trọn gói trị giá 5 triệu đồng đến từ thương hiệu The Symbol. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Và một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Và ngoài ra là 4 bình sữa rất là xinh xắn của chương trình Yêu Là Cưới. Rồi, mời hai bạn. Thôi đừng có trúng bình sữa. Bình sữa vậy đẻ luôn. Và phần quà các bạn sẽ nhận được là wow, một bình sữa. Cầu gì được đó rồi. Chúc mừng các bạn, một bình sữa đến từ dình Yêu Là Cưới. Dễ thương. Thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Hãy đừng quên khung giờ quen thuộc của Yêu Là Cưới được phát sóng vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi, đó chính là MCV Media và cổng thông tin Love TV. Và quý vị hãy nhớ ấn nút subscribe cũng như là theo dõi fanpage Yêu Là Cưới quý vị nhé. Và hy vọng rằng những câu chuyện của các cặp đôi, những câu chuyện tình đẹp của họ đã giúp cho cuối tuần của chúng ta trở nên ý nghĩa hơn. Còn bây giờ thì Quang Bảo và Cát Tường xin chào và hẹn gặp lại. Yêu Là Cưới. Cái là em đi vô quay mặt ra, các bạn nhìn em nè, nhìn mà nhìn dạng như là bằng con nửa con mắt hả chị? Tính đến thời điểm này chúng ta đã yêu nhau được 1 năm 3 tháng 26 ngày. Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7